Xin chào các bạn. Ai trong chúng ta cũng mong muốn có được những cây hoa lan khỏe mạnh, có nhiều nụ hoa. Những nụ hoa mọc rất nhiều, cành hoa phát triển rất nhanh. Hôm nay tôi chia sẻ một loại phân bón mới với cách làm rất đơn giản và dễ này. Sẽ có nhiều nụ hoa, cây xanh tốt hơn, cành hoa nhiều. Cách làm rất đơn giản. Lá sẽ luôn xanh. Hoa lan của các bạn sẽ giữ trên cành được nhiều hơn. Hoa luôn nở rộ, tươi đẹp và rực rỡ, lâu tàn, quanh năm. Các bạn hãy sử dụng vỏ của một quả chuối đã chín. Nó có chứa rất nhiều khoáng chất và luôn giúp cho hoa lan phát triển và nhanh có được rất nhiều hoa. Sau đó các bạn cắt nhỏ ra. Và hãy cho tất cả vỏ chuối này vào lọ. Cho vào 500ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Các bạn sử dụng bột quế. Bột quế luôn có tính kháng khuẩn. Nó giúp cho hoa lan không bị thối và bị nấm. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500ml nước đun sôi. Các bạn cũng chờ cho nước này nguội. Và trước khi bón phân, các bạn cho nước vào. Cách làm này để giúp cho chất trồng và rễ của cây được giữ ẩm. Và để trong 30 phút. Sau 30 phút, các bạn lấy ra. Và đây chính là một trong những nguyên nhân làm cho hoa lan của các bạn không phát triển và không có hoa. Và cũng là cách để loại bỏ các loại phân bón cũ còn tồn đọng lâu ngày trong chất trồng và rễ của cây. Nó sẽ giúp cho phân bón mới được dễ dàng hấp thụ tốt hơn.
Sau đó các bạn sẽ lọc bỏ cặn. Và chúng ta sẽ cho nước quế này vào chung. Và cách thứ nhất là các bạn hãy dùng nó để chăm sóc ngay cho những chiếc lá này. Và hãy áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Nó sẽ bổ sung rất nhiều dưỡng chất qua lá. Giúp cho những chiếc lá luôn được xanh tốt hơn. Và hãy nhớ lau đều hai mặt lá này. Vì những loại côn trùng thường bám dưới mặt lá. Nó sẽ giúp loại bỏ bụi bẩn, côn trùng trên hoa lan rất hiệu quả. Khi các bạn thực hiện cách làm này với những cây hoa lan thì nó sẽ luôn lấy lại được màu xanh của lá, thúc đẩy quá trình quang hợp của cây được diễn ra nhanh hơn. Lá luôn xanh và khỏe mạnh. Và nếu như những chiếc lá bị vàng hoặc bị côn trùng thì đây là một trong những cách làm rất hiệu quả. Và mặt dưới của lá lan sẽ trở nên sạch và khỏe mạnh hơn. Và cách thứ hai là các bạn sử dụng nước này để tưới phun sương cho cây. Và chúng ta sẽ thực hiện việc làm này vào buổi sáng. Nên áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Đến chiều, lá sẽ khô lại và cây sẽ luôn được khỏe mạnh hơn. Những cây hoa lan đang yếu ớt sẽ phát triển được rễ rất khỏe mạnh. Và đây là một trong những loại phân bón hữu cơ rất an toàn và bền vững cho hoa lan phát triển nhanh. Nó sẽ giúp loại bỏ các loại côn trùng như là nhện, riệp, bọ trĩ. Các bạn kiên trì với cách làm này thì hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh chóng. Những chiếc lá sẽ luôn xanh hơn, khỏe mạnh hơn. Các bạn cho thêm vào 500ml nước. Sau đó hãy tưới ngay vào gốc của cây. Nên áp dụng cách làm này 2 tuần một lần.
và để trong 25 phút. Nó sẽ luôn bảo vệ và thúc đẩy sự phát triển bền vững ở những cây hoa lan. Các bạn có thể xen kẽ với các loại phân bón hữu cơ khác. Và đây là một trong những loại phân bón rất an toàn và bền vững cho hoa lan. Khả năng hấp thụ chậm, nhưng khi đã phát triển thì cây luôn bền vững. Vì hoa lan là loài cây nhiệt đới, nên các bạn đừng để cho chất trồng quá khô. Cây sẽ rất khó hấp thụ các dưỡng chất từ phân bón. Sau đó các bạn lấy ra và luôn đặt những cây hoa lan ở những nơi có ánh sáng trong ngày. Lá sẽ được xanh hơn, cây sẽ quang hợp tốt hơn, và nó sẽ giúp cho những cành hoa mới được phát triển rất nhanh. Những cây hoa lan của các bạn khi được chăm sóc theo cách này thì nó sẽ luôn xanh. Màu xanh của lá rất đẹp, và hoa cũng sẽ nở lâu tàn hơn, bền vững theo thời gian. Những cây hoa lan yếu ớt sẽ dần được xanh tốt hơn, và rễ sẽ phát triển được rất khỏe mạnh. Và đây là một trong những loại phân bón đơn giản và rất hiệu quả để hoa lan của các bạn có thể phát triển được nhanh và dễ hơn. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách, các bạn có thể xem và lựa chọn những cách làm nào phù hợp nhất. Cành hoa mới được hồi sinh liên tục, và trên kênh cũng đã có thêm nhiều phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn những phụ đề phù hợp. Hoa luôn nở nhiều, tươi đẹp và rất rực rỡ. Và những cây rất yếu vẫn phát triển được xanh tốt. Cây luôn khỏe mạnh nhiều hơn. Khi các bạn có một cây hoa lan đã bị khô héo, những chiếc lá đã bị khô, chúng ta đừng nên bỏ những cây hoa lan như thế này. Với cách làm đơn giản này, các bạn sẽ hồi sinh được cây rất nhanh. Tất cả những chiếc rễ này đều đã bị khô. Và cây đang rất yếu ớt. Lá đã bị héo. Đầu tiên, các bạn cần phải gỡ bỏ những chiếc lá này. Vì những chiếc lá này rất héo nên chúng ta không thể phục hồi được.
Sau đó các bạn cắt bỏ cành khô. Và những phần này nên cắt bỏ. Vì những chiếc rễ này đã khô nên các bạn tận dụng điều kiện này để làm chất trồng cho cây. Các bạn hãy sử dụng gạo có chứa rất nhiều vitamin B. Dùng 3 thìa. Cho vào 1 lít nước. Sau đó các bạn sử dụng thêm 1 tép tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn khử trùng, rất tốt cho hoa lan được hồi sinh. Và làm nát ra. Sau đó các bạn sẽ cho nước gạo này vào chung với tỏi. Các bạn sẽ để sau 1 giờ. Sau đó các bạn cho nước vào chậu hoa lan này. Và hãy ngâm như thế này trong 1 giờ. Và sau 1 giờ, khi dinh dưỡng đã được hòa tan vào nước, các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Sau đó sử dụng những miếng bông mềm như thế này. Các bạn sẽ lau cho những chiếc lá này. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá không bị nấm. Và trong quá trình phục hồi thì những chiếc lá sẽ không bị thối. Đây là cách rất hiệu quả để các bạn có thể hồi sinh những cây hoa lan có lá bị mềm và bị héo như thế này. Gạo có chứa nhiều vitamin B và trong tỏi có tính kháng khuẩn, nên khi chúng ta làm điều này sẽ hạn chế được thối nhũng trên những chiếc lá và giúp cho lá được hồi sinh nhanh hơn.
Sau đó các bạn sẽ đặt vào đây, cho nước gạo này vào. Và ngâm trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho rễ được kháng khuẩn và được hồi sinh rất nhanh. Và phần nước gạo này các bạn đừng bỏ đi. Mà hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan yếu ớt. Nó sẽ được xanh hơn, khỏe mạnh hơn. Những cây yếu sẽ được hồi sinh rễ. Các bạn sẽ phun đều lên lá. Nó sẽ giúp loại bỏ nấm, côn trùng. Áp dụng vào buổi sáng và 2 tuần một lần thì những chiếc lá sẽ được hồi sinh, được xanh tốt hơn. Trong gạo có chứa nhiều đạm và trong tỏi có tính kháng khuẩn. Nó sẽ giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn. Và cách làm này sẽ hạn chế sự thối nhục. Hoa lan sẽ được xanh tốt, khỏe mạnh. Sau 30 phút, các bạn lấy ra và hãy để cây ở nơi mát trong 3 ngày để giúp cho những chiếc rễ này hoạt động trở lại. Và sau 3 ngày, các bạn sẽ bỏ hết chất trồng này. Và những đầu rễ đã được hoạt động trở lại. Các bạn hãy cắt bỏ những rễ khô này. Sau đó các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Và cho nước vào.
và chỉ bao nhiêu đây nước. Nước chỉ vừa chạm vào những chiếc rễ này. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước. Nếu nước bị bẩn, hãy thay bằng nước khác. Và kiểm tra cắt rễ hư để thay nước cho chậu cây. Đặt ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Sử dụng nước phun sương hỗ trợ cho cây 3 ngày một lần. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phục hồi rễ. Rễ đã phát triển rất tốt và khỏe mạnh. Một trong những cách làm rất tuyệt vời. Với cách làm đơn giản và rất dễ này, hoa lan của các bạn sẽ được hồi sinh, phát triển rễ rất nhanh. Trong quá trình tạo rễ của hoa lan, khi các bạn thấy những chiếc rễ bị thối hoặc bị hư, thì hãy cắt bỏ và thay nước. Những chiếc lá này cũng đã cứng cáp và rất khỏe. Lá rất xanh. Chiếc lá mới đã phát triển thêm. Bây giờ các bạn có thể yên tâm để trồng lại cây, giúp cây hoa lan này được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Luôn có chia sẻ nhiều cách, các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm nào phù hợp và đơn giản nhất. Và trên kênh cũng đã có thêm nhiều phụ đề, các bạn hãy lựa chọn những phụ đề nào phù hợp. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.